Hello, xin chào các em đáng yêu, xin chào các cô Pi nha. Restock ngày hôm nay sẽ dành cho Halloween, ngày lễ hội ma, cho nên là sẽ mang màu sắc liêu trai kinh dị một chút xíu. Tuy nhiên những bạn này vẫn đẹp lung linh luôn, gồm rất nhiều những bạn slam trong nè, Cloud Cream, Slam Mây và cả Basic Slam chung với lại Java Chip nữa. Hãy liên hệ ngay qua Instagram, Facebook hoặc là Shopee để rin những bạn này về nhé. Đầu tiên là một bạn slam trong được mix giữa hai màu slam trong suốt ở bên trên và màu đỏ ở bên dưới. Ở bên trong có charm là một cái mông thú. Thì đố các bạn biết đây là mông của chú Hà Mã hay là mông của một chú heo? Chức năng của bạn heo hoặc là Hà Mã này giống như là một cái đồ dùng để chúng ta gắn đằng sau điện thoại, từ đó có thể xem được video YouTube rất là dễ dàng. Bạn slam này không biết nên đặt tên gì đây ta? Các bạn hãy giúp chị đặt tên bằng cách là comment ở bên dưới nhé. Chất slam thì vẫn như mọi khi là chất slam yêu thích của chị đối với slam trong. Rất là dẻo luôn, đặc và thơm. Bạn này có mùi cherry nhé. Khi mà chúng ta tạo bong bóng thì sẽ tạo được tiếng kêu rất là to và có thể bóp nghe tiếng giòn giã kéo dài luôn. Bạn slam thứ hai có một cái màu đỏ cherry rất là đậm. Bên trong là một cái charm hình xương cá, cho nên bạn này có tên là đầm lầy đáng sợ. Tất cả những sinh vật sống ở trong đó là chỉ còn trơ xương thôi. Bạn slam này cũng vẫn có những tính chất như các bạn thường thích ở slam trong của chị, đặc, dẻo, trong, và đặc biệt cái charm hình xương cá này cũng có một tác dụng rất là tiện lợi cho cái tay phone của chúng ta. Bởi vì chị cuốn nó vào hơi xấu nên là chị xin gả bạn này về cho bạn nào có thể cuốn được dây phone đẹp hơn của chị nhé. Chị không biết làm những cái này đâu, chị không có được khéo lắm. Còn lại thì bạn slam này có cái mùi thơm của ổi chín nên là cực kỳ dễ chịu chứ không có bị gắt vào hương liệu nhé. Thêm một bạn slam trong nữa, ở bên trên được chị mix giữa màu xanh lá cây tượng trưng cho đầm lầy và thêm một chút xíu rong rêu là cái kim tuyến giấy màu xanh. Thì đây chính là slam bạn Hà Mã bị mắc kẹt. Chị nhìn ra chú Hà Mã, không biết các bạn nhìn ra bạn gì hết. Đặc biệt bạn Hà Mã màu xanh này trộn chung với lại fishbowl và còn có thể phát sáng nữa. Tuy là cái ánh sáng nó không được sáng lắm nhưng mà nhớ cẩn thận nha, để trong góc tối coi chừng buổi tối hết hồn luôn đó. Và đây là bạn slam trong cuối cùng. Nói đến phát sáng thì bạn này là phiên bản thứ hai của Nothing in Your Eyes, không có gì trong mắt em. Thì bạn này có tên là bóng tối không đáng sợ. Lý do tại sao bóng tối không đáng sợ là bởi vì bên trong có một cái hũ charm nhỏ xíu và đựng bột phát sáng. Cả nhà có thể pha vào trong slam trong để trở thành slam phát sáng cũng được, hoặc là giữ ở đó để trở thành một cái charm phát sáng bình thường. Và nhớ là phải nạp năng lượng thật là nhiều thì bạn ấy sẽ sáng được rất là lâu, sáng tối đa được 10 phút luôn. Đã kết thúc series slam trong. Các tín đồ slam trong đừng buồn, chị sẽ lại đem lại rất là nhiều clear slam vào kỳ restock tiếp theo. Còn đây là thời gian dành cho những bạn thích basic slam đây.
một bạn slam cơ bản và có được trang trí bạn Java chip ở bên trên. Thật ra thì chị đã có bán bạn này ở trong restock chú phù thủy Harry kỳ trước, nhưng chưa có kịp quay video clip thì các bạn đã mua hết rồi. Bạn này có mùi dâu pha với cherry nè. Bên trên được trang trí bởi cái xốp mút Java chip. Tuy nhiên là chị cũng không biết mục đích của Java chip là để làm gì, hay chỉ là để trang trí thôi. Vì khi bóp thì cũng không có tạo được tiếng kêu gì hết trơn. Chắc là do mềm mà các bạn thích. Không biết chị nghĩ vậy có đúng không? Các bạn mách nước cho chị bằng cách comment bên dưới nha. Đây là một loại clay slam được mix giữa màu nâu và màu trắng, có mùi chocolate và với lại cà phê, cực kỳ thơm. Bên trong thì có bỏ hạt jumbo khoảng cỡ 3-4 hạt, và chị cũng không hiểu mục đích của hạt jumbo luôn. Chắc là cũng để bóp để tạo ra tiếng. Tuy nhiên là chị đã vùng gồng hết sức để bóp luôn thì cũng không có bị bể ra giống như là cái xốp dấu hỏi hoặc là cái xốp bỏng ngô của mình. Thật là nhiều đồ trang trí mà chị vẫn chưa biết quá, phải cập nhật thêm mới được. Than, và đây là một bạn Cloud Cream mang đậm chất Halloween bởi vì có kèm theo một bạn charm hình bí ngô. Được pha giữa màu cam và đất sét màu đen, ít thôi, để trộn lại thì sẽ ra cái màu của vỏ trái bí. Bạn này là chất Cloud Cream, tuy nhiên là để giữ được cái vân nó không có bị trùng với lại cái phần Cloud Cream nên chị sẽ cho nhiều mây tuyết một chút xíu, nên là giữ được hình dạng rất là tốt chứ không có bị chảy chẹp chẹp ra đâu. Được scent mùi thơm, thoang thoảng một chút xíu mùi gum trái cây đấy. Bạn này có tính chất giống như là Butter Slam vì có thể fade được và thỉnh thoảng còn có thể tạo được tiếng clicky nếu mà chúng ta poke nữa. Và đây là một bạn Cloud Cream rất là mịn tay. Ở bên trên chỉ có trang trí bằng một lớp siêu mỏng cloud màu xanh lá cây. Đây là một chất slam vừa đủ độ luôn, không bị quá nhiều tuyết mà cũng không bị quá nhiều slam, nên là cả nhà có thể cảm nhận được cái độ mềm ở dưới tay khi chúng ta swirl, hoặc là khi mà thử tạo bong bóng, thậm chí là khi fade cũng rất là đã. Đến với restock kỳ này thì chị còn có 3 loại cloud nữa, nhưng mà bạn Ngọc Đại Dương này chị đã quên quay phim mất rồi, nên là thôi cả nhà coi đỡ nhé. Bạn màu trắng này có tên là trái tim của kỳ lân, thì bên trong là trái tim của kỳ lân màu đỏ. Kỳ ta, bạn này có màu trắng, nhưng khi chơi xong á thì sẽ có màu hồng. Chất cloud kỳ này chị đã đổi hoàn toàn một chất cloud mới nên cực kỳ bông, tơi và xốp chứ không có như kỳ trước. Những kỳ trước thì rơi đẹp nhưng mà không có được bông bằng kỳ này. Và bạn cloud cuối cùng có tên là bài hát của Mỹ Nhân Ngư, thì bạn này được mix giữa hai màu
là màu tím nhạt ở phía trên, màu tím đậm ở phía dưới. Cũng xuất hiện trong các restock kỳ trước nhưng mà được rất là yêu thích, nên là chị lại đem trở lại cùng với lại chất cloud mới kỳ này đây. Mong là các bạn sẽ thích chất cloud kỳ này và tất cả các bạn slam trong restock ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai, video ngày mai nhé. Nhớ xem hết video và nhấn like, share, comment cho chị Bu nha. Cũng nhớ mua hàng ở trên Shopee và Instagram. Bye bye và hẹn gặp lại hen.